Alo, anh thích ăn gì thì mua về em nấu nha. Đây là kết quả sau khi đi một vòng chợ, chồng em ăn về một bì sườn bò. Thôi thì chuyển ngay món sườn bò om nước tương cho ông ý ăn vậy. Nay chồng mình đi chợ, chỉ mua mỗi sườn bò nên mình nấu cơm nhà một món thôi. Vậy mà ăn ngon, mà đưa cơm lắm nè. Với 6 lạng sườn, các bạn nêm gia vị như trên màn hình mình đã ghim, rồi mang đi nấu luôn. Xào sườn cho săn lại, rồi mình cho 250ml nước, ninh cho nước cạn, sườn mềm là xong. Các bạn cứ nấu luôn nhé, không cần ướp đâu. Miếng sườn vừa mềm mà vẫn thấm đậm nước tương. Nước sốt sánh mượt, đậm đà vừa ăn. Các bạn thử nha.